Ngày 23 tháng 6 năm 2022 thêm 740 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 23 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết số ca COVID-19 trong ngày giảm còn 740 F0 tại 37 tỉnh, thành. Trong ngày có hơn 5.000 F0 khỏi bệnh, không có ca COVID-19 nào tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 6 đến 16 giờ ngày 23 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 740 ca nhiễm mới đều ở trong nước, giảm 148 ca so với ngày trước đó. Tại 37 tỉnh, thành phố có 634 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 154, Bắc Ninh 54, Nghệ An 51, Yên Bái 40, Đà Nẵng 40, Phú Thọ 39, Thành phố Hồ Chí Minh 38, Quảng Ninh 33, Lào Cai 26, Vĩnh Phúc 22, Hải Dương 20, Hà Nam 18, Thái Nguyên 16, Thái Bình 15, Bắc Cạn 15, Hòa Bình 13, Điện Biên 13, Nam Định 13, Ninh Bình 12, Lai Châu 12, Sơn La 11, Hưng Yên 11, Tuyên Quang 11, Hà Giang 9, Quảng Bình 9, Cao Bằng 8, Quảng Ngãi 6, Hải Phòng 6, Thanh Hóa 5, Gia Lai 4, Lạng Sơn 4, Quảng Trị 3, Khánh Hòa 3, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Hậu Giang 2, Lâm Đồng 1, Bình Phước 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng -82, Đà Nẵng -21, Bạc Liêu -16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Thành phố Hồ Chí Minh +13, Lai Châu +11, Hải Dương +9. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 693 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.740.595 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.422 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.732.828 ca. Trong đó có 9.625.107 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.604.530, Thành phố Hồ Chí Minh 609.935, Nghệ An 485.458, Bắc Giang 387.718, Bình Dương 383.796. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.087 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.627.924 ca thở oxy qua mặt nạ, 23 ca thở oxy dòng cao SFNC, 3 ca thở máy không xâm lấn, 1 ca thở máy xâm lấn, 5 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 22 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 23 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.084 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 22 tháng 6 có 1.011.752 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 227.753.376 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 203.514.814 liều, mũi 1 là 71.494.608 liều, mũi 2 là 68.845.955 liều, mũi 3 là 1.508.575 liều, mũi bổ sung là 14.970.393 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 44.027.064 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 2.668.219 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.577.242 liều, mũi 1 là 8.968.371 liều, mũi 2 là 8.608.871 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 6.661.320 liều, mũi 1 là 5.409.502 liều, mũi 2 là 1.251.818 liều.